Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Fastcare Channel, trung tâm thay mặt kính màn hình smartphone hàng đầu thành phố Hồ Chí Minh. Ở video ngày hôm nay thì mình đang có ở đây là chiếc điện thoại Realme 6. Chúng ta có thể thấy được mặt sau của chiếc điện thoại này còn rất mới. Phải nói là thiết kế của Realme 6 rất đẹp, nhưng mặt đằng trước thì chẳng đẹp chút nào hết. Toàn bộ mặt kính ở phía trên nó vỡ nát bét ra rồi. Tuy là vỡ mặt kính nhưng cảm ứng của chiếc điện thoại này hoạt động còn rất tốt. Và với tình trạng như chiếc máy này thì chúng ta chỉ phải thay một cái mặt kính mới mà thôi. Không cần phải nói lằng nhằng gì thêm nữa thì mời các bạn cùng theo dõi quy trình thay mặt kính tại Fastcare nhé.
Nếu như các bạn đang có thắc mắc hay quan tâm đến dịch vụ sửa chữa điện thoại thì hãy liên hệ ngay cho Fastcare để được tư vấn và hỗ trợ nhé. Bạn có thể tham khảo giá dịch vụ tại website Fastcare VN hoặc gọi trực tiếp về tổng đài miễn phí 1800 2057. Và video đây là hết rồi. Nếu bạn thấy hay thì hãy like, share và subscribe kênh Fastcare Channel để có thể cập nhật những thông tin công nghệ mới nhất nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye bye!